Chúng ta làm lễ kết hôn đúng ngay vào đêm Giáng sinh. Đúng như vậy, nhà em cũng chính là cô dâu xinh đẹp nhất trong đêm Giáng sinh. Đừng vội vàng chờ anh theo với, ngại ngùng làm gì một lần thôi. Bao chàng trai ngoài kia làm sao sánh với anh được? Nhà dâu lại còn xinh, em là cô gái vàng. Mọi người gặp được bên anh đẹp trai ngân đàn. Anh ngập ngùi nhìn em bước qua phà và u phiền ở trong lòng. Và nhìn nhẹ thấy muôn ngàn hoa mi lớn khi gàn. Tập đồng tiền để buôn bán khô khan nhưng không đi đến thiên đàng. Nhịp tim vang lên bồi hồi, ba da ba cô. Anh đã nói yêu em mất rồi, ba da ba cô. I on the mic, let's get it. G2 do a L, let's get it. Ocean demo, we get it. Lên đây ai bành, sang xịn mịn. Ai đừng muốn đến thả tim. I. Lên đây ai bành, sang xịn mịn. Bước vào thăm cả team. I. Nếu như mặc quần áo vào thì sẽ chẳng có ai biết là mình ở chơi đâu mà sợ. Chơi cha đâu. Bạn cũng đi tắm với mẹ nữa sao? Ủa? Nhịp tim vang lên bồi hồi. Anh đã nói yêu em mất rồi. Cũng mơ thấy hôm nay thứ bảy đứng ở đây cho em thư tay chứ đừng nội dung là ngôn tình các kiểu. Rồi muốn nói với em một điều là em là người anh yêu. Yêu bóng hình em đêm đến ngày chỉ mong trời xa. Mong thấy bình minh khi đến trường để ta gặp nàng. Hoa lá mùa xuân đang ngập tràn tình anh dâng lên theo ngày tháng cầu mong sao sao. Bao chàng trai ngoài kia làm sao sánh với anh được. Nhà dâu lại còn xinh em là cô gái vàng. Mọi người gặp được bên anh đẹp trai ngân đàn. Thật vậy sao? Mau nói coi, người bạn thích là ai? Còn phố đã lên đàn, mà lên đàn phải xuống phố. Xuống phố để dây ngố như không cây đầu bởi hầm số. Xin lỗi nha, Minchi. Chúng ta chia tay đi. Tội cho cô gái đó lại một lần yêu anh. Tội cho cô gái đó.